luôn bây giờ Michael ya sinh ra ở hậu nhà luôn trong Minneapolis lúc chơi ở hậu lửa của neighborhood here community relations department của ya tụ sở trên tại bây giờ mong lo ya là các mình thấy cái nhớ là họ của lu sùng can ở hậu lửa là do thì của lu chơi ở hậu lửa về họ program số hết cho nó ya cái phương you long the WXK ý chí cho sùng thìเราไปchẳng hiện nay tiền cái lúc sát thông chuẩn nhớ tận trong Saint Paul đó trong lúc trong Minneapolis họ program cái sự thật số hết cho của luôn trong Minneapolis rong hiện在当你叫你我几天你就朋友说到弄那边是他那边是真的说就你要还得有我的家 utility 找地木工对我好了八路这上这叫工好了要叫超我好了八我这上那了要叫 neighborhood association 偏了那那叫你我记得知道呢有时他找奥的活出生鸟到一度要到论中 Minneapolis 要到itu punya wall the whole in the kunia to neighborhood support specialist lu be Victoria chỉ ta lên đó tu theo cho là do thì tu sở chế lu công hậu John Area Community Council và who Audrey thì chỉ ta lên đó itu bị sanh nhớ trong luôn trong Minneapolis giờ itu Paul và Mai Xiong là nhớ trong luôn trong Minneapolis giờ cũng bị tu hoạt chữ sanh chỉ ta lên đó và cho tu mua ba cái giờ tu chạy lu cho số cho nó to bị đâu nó giờ này cho chỉ giờ thì nên mua luôn luôn sẽ biết gì thà nên tàu sẽ tông được cú là tàu được tàu sẽ tông được tệ ya trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân nên này cú sẽ tông được là tàu nên xong đó cho cú sẽ là tàu ấy cú mà muốn để cho lũ cho số cho là tàu ấy 我 cho nên cho 我有只有对龙的对了了họ cho thì nhiều họ rồi nó tôi thấy rồi cái tôi là sai tàu có tôi nó biết gì thà số cho cú mấy vụ mà cái gì sinh ya sẽ tông được đuổi trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân trâu y ở bê ở xa ở y bê xuân giờ cho cái tin nhá nên trả nhau luôn trong Minneapolis này mua chỉ cho sinh cho cái nọ cái hậu cái là lúa cái tu chân sự kiện tao cần tao cái yon theo họ lý ra cụ tôi là cụ giờ thì nên chỉ bảo cụ chỉ bảo là cụ mà mua một thọ được bây giờ họ lý cái nhau luôn trong Minneapolis thì mình chỉ kịp ba trong này cho ôn nhiều gì在当天用线路呢，order 天买天 Victoria welcome to Hmong Radio WIXK to Victoria order and my tôi đã số hội cho nào thank you so much for everything that you guys do for all of the residents in the city of Minneapolis and thank you so much for coming on Hmong Radio to speak with our listeners in the city of Minneapolis who happen to be Hmong so thank you welcome và cho tụi này swollen so tụi nó nhớ họ luôn trong Minneapolis bên một xa chỗ luôn neighborhood công hậu là do xa chỗ lúc công hậu sai sửa bê sẵn hậu bê lưu dây dò thì gia đình đã luôn là bê thiệt sĩ thả so hạt điều của linh đã cho con một nó ba chi thì bê yêu một con là tao lý giả so starting with you Victoria can you help tell us and explain to our audience a little bit about who you are how you start working with the city of Minneapolis neighborhood and community relations bí đồ có Victoria khi đó bây giờ nhà sĩ cái tên nâng trà số hỗ trợ để có cho linh tư có cho họ lựa đón trong Minneapolis này bí thổ tư là nhớ cho họ neighborhood and community relations department thì có hạ tàu được bên Hi, thank you. Thank you, everybody. Thank you for having me. Appreciate that. Name's Victoria. I am a advocate for youth and families. That's my whole career. I've done advocacy work, particularly under families and students in communities who have been underrepresented in the communities. And I am a Northsider of Minneapolis. I'm a mother. And I enjoy being part of my community. I like to get involved in different areas of the community, if it's education, if it's different economic development, youth type activities. I like to be involved in a variety of different things in the community. And when I actually moved into my home is when I learned about neighborhood organizations because a welcome bag was brought to my door from a neighborhood organization. And that's how I learned my first thing about neighborhood organizations and kind of what they do. And what the services they offer. And so that is kind of my first introduction into neighborhood associations and organizations. Cho cú do Victoria cú giới tôi advocate cho lùa thế cho trẻ nên nhớ cho họ nấu cú là một cú ấy tôi nhớ cho ấy tôi nên nhớ cho sáng nó xài nữa cú nhẹ là một khẩu tiền ba rây rò cú báo cho cổ họ ba rây rò nó thầu cú chỉ là một nhớ cho họ cú trẻ nó để lại tàu một cái nó còn tôi là cú thế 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 báo cho hay để cho mua cho cổ họ nó cú
nhiều mùa ba cho con là theo là một ba rồi rồi theo họ là một cái cho theo sẽ học mua nó chỉ theo để ba tàu theo cụ hơi do tàu là qua không được cho họ lên cho mình Minneapolis nó theo. Thank you so much, Victoria. What Victoria. Audra, can you help our listener know a little bit about you and what you do at the Jordan Area Community Council? Kapag mình chỉ tập về Audra cho tất cả tụi kinh thiên địa nhớ họ Jordan Area Community Council này có họ what chỉ nhớ tập về họ ba làm việc bên sinh họ lúc chơi trong Minneapolis. I think you are muted. I'm muted. I'm muted. Here we I'm go. muted. I figured that out when Victoria pointed. I am. My name is Adway, and I am a Jordan resident. I have lived in North Minneapolis for 20 years, but I've lived in the Jordan neighborhood for 17 years, I believe. And I got started as being a board member. And I was board chair of Jordan Area Community Council for 5 years, and I just became executive director in May of 2023. Congratulations. Thank you. Still very short time. Say it again, please. I said it's still a very short time. Yes, but I was so when Kathy Spann left, she was the executive director, and I had to step up as being interim for a year. Yeah. And then we went to advertise for executive director, and the people that were applying weren't from the Jordan neighborhood. And as the board chair, I'm like, no, that's not going to work. We need somebody from the neighborhood. So, and I wasn't looking for a job, but because there was no Jordan residents applying, I said, well, somebody that cares about the neighborhood has to participate. So I told the board that I was going to step down as board chair, and I applied for the position. Nhớ cho cô yêu à cho cô nhớ cho North Minneapolis tàu năng lúc xong rồi thì vấn đề là cô nhớ cho tàu Jordan tàu đi cổ xa xong cô nhớ từ board chair tàu chỉ lúc xong rồi thì cô vấn đề đó thì cô là thì cô nhận cô là một tàu thầu lúc chỉ thì xong áp hạ năng够背了là một cộng đồng họ nó lúc còn đó thì cô vấn đề là mà Kathy spam nhớ tôi interim cho nên thầu nữa vấn đề nữa tao nữa thì cô là tôi sắc hậu nữa là một tàu ít lúc xong thì là hơn钱nên là một họ chắc không được nó chỉ là họ thì là hơn钱sử dụng tôi nên nhớ cho Jordan là một nó thì cô theo liền họ là một Victoria, what are please help our listener understand what are neighborhood organizations in the city of Minneapolis? I believe there are like 70, but what are these organizations? Victoria, cho con học ba biết sinh của nhớ học luôn trong Minneapolis và mua xa chỗ luôn đó nè, cho con học này họ con học đã chỉ có thạc hiện rồi chỉ cái này số hội chỗ đó bên mình. What neighborhood organizations are, there are 70 recognized neighborhood organizations across the city of Minneapolis. Actually, in the city of Minneapolis, there are 83 neighborhoods, and over those 83 neighborhoods, there are 70 neighborhood organizations that represent those 83 neighborhoods. So there's some neighborhood organizations that have more than one neighborhood underneath their organization. What they are organizations that serve the community. They are laid out throughout the city by neighborhood. And they are run, they're nonprofits, they're 501(c)(3)s, independent nonprofits, and they provide services and programming to the residents of that particular neighborhood or surrounding area that they serve to meet their needs of those neighborhood folks. So it could be programming, it could be services, it could be activities, volunteer opportunities, but they are there to provide on the ground support and services for residents of their community. Mua nhớ cho họ luôn trong Minneapolis mà mua gì cho bé luôn này bữa hở nữa để chìm mà họ mua xa chỗ luôn này bữa hở cùng hậu hay là một bát sới cho gì cho bé luôn này bữa hở đó họ nói là cái
一路过后呢，你有那么八到差一路那部分，就过后呢，那么巴车就这种的，人么一路这种就一路这种就过后那么你只要做 profit，你要 non profit，你要就501c3呢，给了么就给巴车了么就你要就好多这种的，xử lý了么 program 咯，了么sẽ là mua họ mua tê cái ba đó chỉ là một ba cho nên nhớ rồi đây cho người kia mua chơi cho nên tua ở hôm ba cho đó thế món tao khỏi cái ba chơi cho lợ. Victoria, what kinds of support and program services do the neighborhood association, neighborhood organization do for the people in their neighborhood? Hay cho là cho con họ ba cho nên chỉ có tin cha bị sành được tê khôn là tê ba bao là luôn trong mình là cho họ lựa là qua thế cho cái ba một trâu cho là mình bị sành trong lịch trình lòng để cho con họ nó thì có thả được bê cho nên chỉ có tin cha tập. So each neighborhood is independent and is each neighborhood organization is unique to their neighborhood. And so the services are different depending on what the service needs are or what the residents want to see in a neighborhood. So you can have housing programming, things like down payment assistance for folks who are needing to have support to purchase housing. It could be housing support to be able to fix up housing or fix up different things at your house that are needed. Could be business support. Some folks have facade grants and things to help businesses be able to fix up their places and help them be more successful in their businesses. Some provide business support and technical support. Could be youth programming, providing youth employment opportunities. There are community gardens that happen to bring folks together to learn about food and growing food and building community. There's a vast variety of different types of services that folks can provide. Some do renter rights and provide renter resources for folks to know their tenant rights. It just kind of depends on that organization and what the residents are saying their needs are and how the organization just chooses to serve those residents. So there's a variety of ways that folks can do, and those just very limited amount of stuff that neighborhoods do. cho program nó chạy nơi ý lúc mà sợ chứ sáng cho nữa họ chơi neighborhood là cho nên nhớ đỡ chỉ cho cô hồ nó đây là một bát thôi cho nên nhớ rồi nhớ cho nó sẽ là tốt cần cái ba là một trâu khác thứ mua có bị sự là chỉ cho thì là mua cho program là một bát rồi và chỉ sau xử lý là một bát nâng thế nha down payment rồi thầu là vừa chỉ rồi là chỉ là một bát thầu là kho và kho chế ấy cho họ mỗi nhà là một bát rồi la lụa là một bát là cái là lúc la lụa nữa lo tới ba mươi rong thế là cái lúc chế nữa họ rong đua ít cho họ là một bát rồi chở lụa ít cho còn họ xử lý là một bát chở lụa là một lúc rây rò lo là giờ bát mua chở lụa này chứ là một hậu là bát đỡ tôi mà khơi chở khi nhớ rồi chở rây rò nữa là giờ là họ mua sai sửa đấy họ chờ xử lý là một recycle lần tiền để cho họ kể là cái nó sẽ chẳng là đỡ hủ đồ dùng đồ tua mua tới cho để là họ mua cho community garden còn nếu cho lỡ là một cho khủng nó để là họ mua thiên nên là một ua tế rồi để họ mua tới khủng nó cho là một để là nó sẽ sau kê là sẽ tới khủng nó để chỉ ta lên là xưa là họ mua tới cho là mua là một lần sẽ kể là một bát sơ là một cho sao technical support nữa phải cho nó kể là họ kia cho renters rights cho nên là một số vật chế này là để sẽ là mua cho chạy rồi để trả và nhớ trong là lưu ra cho nó sẽ là tốn cần cái bát đi trả chỉ cho cổ nó là mà lên sẽ cho họ kể sẽ hơi liệu đi trả thế là một bát tàu thế là một bát sơ tàu lưu ra cho nó rộng trả. Thank you, Victoria, or Jordan Victoria. Audrey, how does the Jordan Area Community Council works with the community and the residents in the neighborhood that you represent? Hay cho Jordan Area Community Council cho họ lưu của nó làm biết sinh này, nên họ ở trong cái Audrey cái tham chỉ cho những cái tên trả biết tập báo sao? So Jordan's
started in 1964, and their programming originally is around homeowners, right? So they did have the housing program, but what we have now is we do have the loans for um, for homeowners, down payment assistance, everything that Victoria named, and we also offered, but we don't have a housing committee yet. Again, or haven't re-established our housing committee, but we're in the process of doing that. Also, block clubs. We do block clubs. We're in the process of revamping that as well. And so we have the community garden, where on 26 and Knox Avenue North. And so we just had we met our garden mother, Chi Zhong. This is what started our relationship with the Hmong residents. Um, and unfortunately, she passed on in January. And now her niece, Mai, is my, and tell me if I'm saying this right, she is my Vino. Is that right, sister? Is that right, Vino? Um, and they taught me that word the other day. And so we managed. So from April to October, we're going to have the garden. We're going to have events there. We are located on the corner of Penn and Lowry, and so now because of everything that's going on with safety concerns, and as far as the shootings and the drug epidemic that is plaguing our neighborhoods, we are focusing on trying to combat that with Jordan Neighborhood Safety Alliance. And so we have started our safety committee back, and those meetings are on the third Wednesday, every third Wednesday, and then our board meetings are every third Thursdays, which is today is the third Thursday, so we'll be doing that tonight. And we're implementing a CERT program for a community emergency response team. So like when the tornado happened, nobody knew what to do. Well, we're getting ready to establish that back. Establish that, and then we do the opioid. We have Narcan and Naloxone. We do those trainings, and we offer a variety of events throughout the month. Bé lúc còn nó bé bí thổi xe cho bữa trâu chậu plau thầu bé bí nó để bé là một nhân do bí là một trâu chậu nên cho chữ chế mua cho program một bát rồi cho chữ chế đó là một bát rồi để cho đi Victoria tao hỏi bé mua ta để program một bát rồi cho nên dụ chế xử lý giờ nhiều đầu pay mình là cho bát rồi lỡ rồi để program là một bát rồi để nhiều rồi lỡ là một giải là một bát bát dụ chế rồi chỉ ta đi nữa xứ bây giờ chỉ mua khó lúc khó black club thế khó community garden khó nói khó nhớ cho đó tất kỳ này của cho thế next It seems like we have a technical issue trong bé mua ít com chỉ nó ba là ba chỉ nó có là trong cái tất anh có phần họ là ba. Hear me? Can you hear me? Okay, yeah, nó là. Okay. I don't know when you started not hearing me, but more giờ chỉ xong là người tao sẽ tao thầu lúc ý kiến tu nào là cái người họ nói họ thầu bé bí một họ kể sĩ cho xong là muốn cho rồi cháu mong nhớ cho nó cái thầu tất cả đó chỉ tao sẽ ta cái người tu mãi họ làm mua Hello, hết bún nó. Nó cơ thì chỉ có tao tiếp liền. Có tao tiếp liền nè. dạ còn là bé mua thầu lúc đó liền đâu là một cho lúc cổ liền đâu nè thì bé vì thế họ sẽ cho nó bé họ mua cái sinh cho là cái nhá sinh rồi xử lý mua ship tour nữa他讲到thế mà nâng sĩ mua những chua thì bé họ có thiết kế cho là một đi thái còn nó là một bá qua cái những thầu còn nó một thì cho xuân nóที่Wednesday ที่เป้เลยไปหมดเก๋ใช้ถ่ายแล้วมันจะขอ safety นะขอเก๋เนี่ยสิ่งเนาะเขาจะส่วนนู้ต่อเสร็จที่เป้เราลูกเรียนจะไปจำพวกมีมั่วเก๋ใช้ถ่ายเขาเราไปเยอะถ่ายแล้วมันจะไปเยอะแล้วมันเชียแต่ก็ปีว่าขอ cert program ด้วยเขาเนาะยังขอให้เจอแต่เขาเก๋แล้วมันtới cho là nhìn chế bát ý bát nâng là một bát tới cho thì thầu tư mua thì giờ khổng quân sở như cho hồ dây dò
thế bây giờ là một bí cho program là một bá rồi cho nên ấy sĩ những chua thế mai có bên họ có mai có bên họ của cái nhà sổ hỗ trợ nó là nó có trong xe có tôi còn biết sổ hỗ trợ nó kia cái tôi kinh nó biết cho nên chỉ cái tên cha sổ hỗ trợ có cầm về hoa mai nó sinh nó chỉ đến nhau họ tiêu của do máy sinh chiang của vấn đề nó chỉ của nhỏ tòn trong nó Minneapolis đó ta chỉ nó chỉ của họ kia làm nhỏ cho về và omen về nó ồ là nhất ờ nhất là tàu lúc xưa nhất là tàu North Minneapolis này có họ cái là một chỗ chùa cái sĩ còn tên đó John Area Community Council thì có họ bảo lỡ tàu là một trong những cái tàu bị chết trong là của bảo lỡ tàu mua ý xong tàu nó cái bảo lỡ này cho họ liền này kêu cái là gì vậy do mà rất khó của nhà po nữ rất khó của nhà po cái kia lần đó nó Minneapolis nó chỉ cái họ là một nhỏ dễ đại tế qua cho community này qua dấu nó tên đó này chỉ nó bỏ đại tế phá chỉ có lý chỉ muốn nâng tuân thua chỉ nó sẽ sát qua ta chỉ nó chỉ bảo lời lú con hậu là qua cho tế nó chỉ nó phưng mua đó phưng lúa ý nguyên chi mình xin đỡ chỉ tao xong tao cá chỉ nó chili qua nè nó chỉ qua chỉ mua những thứ bảo ở tiền nó qua để tế chỉ nhỏ nhỏ chỉ là mặc kia tiền để tế nữa cho tế con hậu nó chỉ mà đi bảo cho tụi nè lầu nè nó chỉ nè tụi nè lầu nè tụi để tế đỡ nó chỉ mặc kia chỉ nó mặc qua chỉ tí nó xong tao cá chỉ cũng mà đi cũng nè bao chỉ tàu nó mó nó chỉ tàu chỉ nó hạt tiền nhá cũng sa qua để tế nữa nói có bộ cản cho tôi này lâu nữa thả do nữa cả nó chỉ mỗi đâu có quay để cho ý công này nhỏ gen nó thiết tao nó chỉ cũng thế li rồi tôi này lâu ăn được nó có thả trên nữa thế li hay để do của qua là tao nó chỉ thêm mỗi đâu của qua nè trong cái mà đó trong sắp lại chỉ có Nhật Bản xe lại đó cũng nhà mó chỉ nữa chỉ tao đó còn là chỉ nữa chọn chắc cái gì xí nữa chỉ nữa phân vào chỉ nữa chỉ tao chỉ nữa có xe thầu lối liền đâu mà thì phải cho nó là đó nên tôi xe na thì họ trong xe để họ để các tôi số hỗ trợ này tôi nói những cái tên chấp biết thạc kia thì họ có hai nữa cái giờ này community garden nhau trong sinh trong Minneapolis là bây giờ yêu cơ mà chỉ tại sao nó có họ chỉ uống cái tờ nếu từ muốn nhau vài ông mình là chỉ có họ chỉ uống cho thật tên được từ họ uống là của trẻ qua mà đó họ của tia do tia cũng nhớ để bên nó là cho được cả chiều mỗi trò lại tụ qua cho nên tia cũng chạy nhớ họ tư là do tia của tao xé một qua đó họ nước bỏ của qua cho té tao rong theo ở bên sông thâu lò mỗi trò lại tụ qua cho té nhưng gặp qua cho tao no này rồi thì nếu mỗi trò đó của qua chè của qua tao rau là rong cho giả là rong chè của tu lấy rong chè nơi nhà của tu linh đạo của qua là những cả nó chè của trẻ trả cá ua mà trong cái mà giờ thì có cho như có cho như uống nhiều nó thế là gì vậy của cho xong mà của tốt bỏ ra tết để chế phá ta kéo chế rồi còn đi con cái một họ chỉ mua chỉ nói à ta chỉ xong ngày của là tổ kia chế có chó là của qua bây giờ của cho đò rau sư theo của cho đi mong theo của cho tàu theo cho nên ốc là theo cho tàu hư tàu chạy theo tàu mò theo của cho bất cứ theo chỉ cho nhau để tế chế lưng từ nó là tôi đề muốn nó đi là xứ mà nếu mà tuần cóอยู่อีbỏ của cho là nó nè ok cho nên cho community garden họ máy thả này cho community garden program nhau để kỹ cho phụ đồ làm mấy sản trong bề tôi một uống nhau lúc trong Minneapolis một tây lúc là còn New York đã city là เมือง là dân đàn trong là giờ cho chủ thì chủ ở chế chủ mà chỉ chế mà cho làm tại phải don nhiệt gì cái tên trả từ họ cho không lồng nọ uống họ như garden mình chỉ là接着说的我那就好买塔就好了。我做买，我做用设置来我搞成都是我做了，就必须他的这个马木，比较的路，那他那就不行，大家能干了，OK？Audrey and Victoria, this question is for both of you. Either one of you, that's fine with both of you. Why should people consider getting involved in their neighborhood? Trong này all in this Victoria, thì Audrey, họ我一考真正出来我那么被生有哈有莫些了么工地
我后来了要点么讲，叫 neighborhood 讲好了，然后被省下来那了么把那为了家了，还有么弄里用了家当年这个的人家了，还有多么讲叫 neighborhood organization 那天他那塔去了被上 Victoria 边那个问题 start with you Victoria。The reason why folks should get involved in their neighborhood organization is that the organization is there to serve the neighborhood. And so you are able to kind of create the change or create the visions of what you want to see in your neighborhood by participating in the organization. If you see a need, if it's you want to learn gardening or you feel like you're passionate about environmental stuff, getting involved. You might meet other folks who are also passionate about environmental health of our communities. And there's ways to get involved if you have passions around youth or want to use your skill set. The residents have many skill sets, and neighborhood organizations are always looking for your skill sets to be able to serve and help other people. It's a way to connect and be able to make friendships and be around like-minded individuals. It's a way to serve others. It's a way to build connection, to build community. Getting involved in neighborhood organization also helps with safety. The more folks that you know in the neighborhood, the more ways that you connect with each other and make a welcoming environment. Other folks feel welcome as well. Being involved in neighborhood organizations is really an essential way to just be involved in your local neighborhood and local government. It's also a way to participate in civic engagement by joining boards or committees. It's just a really good way to kind of bring folks together and be able to serve other folks and just create a sense of community. So joining neighborhood organizations are kind of play a vital role in different ways, and they it's just a really good way to create community and build community with each other. Mua đó có học kế ní còn đâu dạng cơ kia li nhất học kế là một ủa phong dư là một thì kế sĩ cho rằng là một bát sau choอยู่lúc này bây giờอยู่nhớ là choอยู่xã bỏ đó chỉ còn nên lộn làอยู่xãอยู่bỏ tôi ý giả đó chỉ giờ tôi cần cái bát sau là kế là một ủa bát tàu thì là một cổng thế là một ủa tàu tên đóอยู่xã bỏ cho tí rồi làอยู่xã là một ủa là chỉ là một cổng thôi thếอยู่xã có nhà nóอยู่lúc này bây giờ nó có ý bốn gì nữa họ dùng là một ủa chỉ là một bát tàu tên đó là một bát tàu cho lúa rồi bây giờ chia cho nơi mua cái chút gì đó chỉ là một bát nơi là cái chỉ tôi bát thế tôi bát được cho nên chỉ tạo nên đó sẽ là tôi ở phong dư tôi là một sau cho nên nhớ rồi sẽ xong đó ở có mua cái giải tạo xong cho nên nhớ rồi sẽ xong đó thế thế thì ít họ kể là một cổng cho dù cho dù cái政府nhớ cho để dù luôn trong đó là một cổng chấm buôn nó cho committee nó nhưng mà nhớ đến đâu cho họ kể là một or là một bát sau cái tàu cho tới nay nhớ rồi lúc của họ nhớ cho họ dù lúc này bảo Audra, do you have anything you want to add? Yes. So, as Victoria said, that is a good way to get connected. Usually, people say, "Didn't nobody ask me?" Well, this is a way for your voice to be heard. It does build relationships. When I joined Jordan Area Community Council just as a member, that's how I got to meet politicians, the decision makers. I got to meet Senator Champion and Representative Fu and Esther, Representative Esther. That's how I got to know who to talk to as far as the difference between state and federal and county. I learned who makes which decisions by getting involved, showing up, going to meetings to see what they do. You get to know the difference in those three areas, which is local, federal, and state. You do get involved in, like Victoria said, with the gardens and different things, because a lot of community neighborhoods have their own gardens, and so it helps in that. It helps with safety. It helps with all of that. But yeah, the biggest piece for me was to get to know who my the decisions maker are in my neighborhood, for my community, for the city, state, and the county. Yeah, cái trong là Victoria hai mươi nhé họ kể trong cái là một buổi họ kể sĩ thì tông cho tí này
là một qua cái yêu lúc xưa lúc tây họ nói yêu lúc xưa thế của nhất trong cái Jordan Area Community Council nó mà rồi nhớ qua tàu ấy họ kể được của là muốn chỉ cho nó chữ xử lý representative phụ lô là lựa chọn representative nhớ trong đó thế họ kia tàu được của thì lúc sáng lúc chọn phụ lô theo lúc đông nó lúc cho nên tươi cho là muốn dễ chỉ cho tây lúc đó qua cái yêu bảo cho thì nhớ trong này yêu ít lúc trong này thế yêu lúc cho chọn phụ lô thế trong này họ yêu lúc sáng này cho nên tươi cho là một dễ chỉ là hay là một我这对给这个买了么就那天那么贴着就那去打的那是了好给就比较个 community 个人那些好给了就那么是手给了么是个是包我是老朋友中那么把就好给伢生也好真正了差不多个嘛要那么搞一包装的nên từ như cho là một bát我给自己做好比较做好种肥啲路成睇就好有些少。I have one more thing to add, if you don't mind. I wouldn't have never met Chi or Mai. I wouldn't have that relationship had I not been involved. Because with Mai, because Mai is limited in her English, and I am definitely limited in my Hmong. Um, we have that connection because we do have interpreter, and now we have this relationship where when we come together to talk about the garden and do things in the garden, it's more like we're family, you know. And so for me, that I wouldn't have never gotten that experience and got to know anything about the Hmong culture um, personally if I wouldn't have gotten involved with. So it helps with relationship building and getting to know those in your neighborhood. Thế của xã hải con gì thế chỉ tại là nó xứ là do thì cũng chỉ là một cổng thôi cho cổng hậu nhất cho họ cho cái cho nó để cũng như yếu chỉ mua họ học kế là muốn gì chỉ là muốn gì máy đi nữa giờ cũng chỉ là một cổng nó hoàn cho nè à chứ sáng mà giờ máy vì tiền mua cái này chỉ bảo luôn kỳ rong họ cũng là của họ chỉ bảo luôn món rong với chỉ bảo luôn món này thì họ nói hết họ kế ở đâu đó bé là một số số ở kế giờ lấy ít trên nâng theo ở đâu đó cũng là một bao cho hải mong rong đùa cho cái tiền của chị lòng ở này của những yếu chỉ mua họ họ kế là một bao cho mong được tôi muốn mai để có tôi khi này các xã thì chắc kế là một công ty của họ lên đó cho neighborhood organization trong đi Audrey lên đó để họ chỉnh chỉnh một nhà thiên nữa họ có ít họ của một nông thị lý trả tôiอยู่và ít tôi làm một cái sinh nếu cứ dòng theo vì có qua con trò là qua ít khó họ lượng nó bá trên họ bá tan cho bé ít còn ít dễ trồng để nó nâng nhó cho nó mà bự này nè thì tụi nâng dòng tụi nâng bé tụi nâng dòng này trả lại tua ta là nâng gọi là bé nhón tới cô chỉ mua chỉ theo nếu cứ ít khó trong cảnh dòng bá cho làm mấy bé sừng do nâng tư sai tia đi cái ba nó là lúc của họ nó như ba lấy trong cơ tia do họ từ ấy sản ni là như một cái ban đầu cơ cho họ thế mà 我能到都 system 买了，都没买哇。我整多啊，这时候就那天多那边其他的天，找边也是整天，especially 还做 community garden 那，做的嘛么啊？Victoria, Victoria and Audrey, what kind of things can people, residents in the neighborhood get involved in the neighborhood organizations? Can you help us understand? ก็ในถาม就是说 Victoria 听 Audrey 听，对呀，我也这个等于加必成。要好有路人上都讲到了好啊，路讲好，把你这个等于站了呢，也要对呀好路的只有我老都讲到。You want me to go first or Victoria? I can go. Sorry, either one. Yes, you go ahead. Okay, so everything that Jordan Area Community Council, and we always say Jack. So when we say Jack, people think we're actually talking about a person, which we kind of are talking about a person because Jack has its own being, and so we offer anything that we offer at Jack is free to the community because we get funding. We get funding from the city, and
we have grants. So, like I said, we have monthly events. We offer traumatic bleed once a month. We have CPR training once a month. That's all free. We have Narcan trainings, recycling trainings. We have our food bank. We have bingo for all ages. I mean, everything that we offer is totally free to the community for people to get involved, for people to come, for their voices to be heard. Our safety committee meetings, if people email us and tell us what the issue is, the police MPD, the relationship that we're reestablishing with MPD, they can do that by coming to the safety committee so we can know what's going on. The board meetings, we always have something to eat. Because of who I am, we're always going to offer some type of food. We got snacks up the yin yang here. And then we give away for the winter time, even though we kind of didn't have a winter this year, we had supplies, survival kits. Again, we're starting up the CERT team, looking for members, people to be involved in that. So everything that we have is free. Everything that we have is for the community, and everything we have is so to help to serve the people in our community and surrounding areas, to give back so they can give to someone else as well. Hi, I think you are muted. Có muted rồi. Sorry. Chưa chắc. Bé hai nhớ trong the Jordan area community center thì bé họ hay cho hay thì bé chỉ lo luôn hay thì Jack nào thế cho thằng nó chỉ bảo nó chỉ là sao thì Jack vậy tôi tin này thì chỉ mà Jack nó như đỡ cho ya cho lúc community cho họ dễ cho là bé tôi cho ya một bát cháo cho lúc dễ cho bé tàu nhẹ là một tàu lúc cho là một bát bé mua nhẹ grant là một bát thì bé hoàn tàu ya là một bát nữa rồi bé mua training rồi bé mua còn đi tàu ý cho tàu ý lì bé mua CPR training ý cho tàu ý thì bé mua Narcan training lo bé mua recycling bé mua cho phụ bên này nên muốn cái giống món nó lo bé mua bingo cho nên tôi是做假做也bé我就要找事为的bé đầu tiên như thế nào là một ba bé mua cái safety committee giờ thì nên từ mua đó chỉ là xã hội cho bé cho họ bé chẳng sẽ cho họ kể là một mua kể thì tôi dùng cha một cho tôi chẳng sử dụng cho họ luôn cho mình để lý mua đó chỉ là họ đầu tua hay khía tua cho bé thì hay mua vì để mua của mà bây giờ mua giống món nó sắm mở tại vì nó thọ bây mua tới cái nó tại vì nóซื้อ thầu trên tôi nó là bây giờ mua cho survival kit nó mua tới bố trâu nưng thế tại sao nó bây giờ tiền nưng là một cổng cho bây giờ sợ thì nó bây giờ ô cho là một mua bố trâu cho tí nưng còn lại thế là họ mua bố là một tàu trâu lưỡi tụ. And I forgot to add, like us on Facebook, because all of our events are on Facebook, and we're in the process of revamping our website. But anything you want to know about Jack is on our Facebook page, and it's the Jack Jordan Neighborhood Facebook page, not the Jack staff. So there's a distinction. So please come join us. It's all free, and like us on Facebook. Tại nóซื้อlà một nhiệt bé cho nhớ cho họ Facebook muốn tao trả đâu vậy nhớ cho họ nên một là một số phải sửa lại nhớ cho họ thế để họ Jack Jordan neighbor chỉ họ Jack cho team đó cho bố thế nên là một cùng họ là một nhiệt cho biết cho ta tập là một kho biết họ website nữa còn nữa biết họ Facebook page nữa còn nữa dùng đồตัวที่ Thank you so much. Anything else you want to add, Victoria? Victoria, có chút lời ya lu kan si do khó ở chỗ nhập tata. Yeah, I also just one of the reasons why folks should get involved in neighborhood organization is that in order for an organization to run, it needs people. And the neighborhood organizations are mostly volunteer led. They might have some staff to do some admin stuff or be executive director to direct the work, but it takes people to run the programs. It takes people to be able to, provide these services. The events that folks see, I mean, some neighborhoods all they do is events. So some folk, if you have music events, you might have live on the drive or
cultural dancing or different types of youth programming or kickball events. There's all kinds of different things that are happening, but those take people to be involved in doing so. So in order to make sure the services are happening, programming is happening, the events that you want to see are happening, folks really should be involved because it takes people to make it happen. So if things are dwindling in your neighborhood, it's probably because the capacity is dwindling. And so if you want to kind of increase the capacity, get involved. And that's one other reason why to get involved. And also it's a way to connect with the city. A lot of the organizations they are independent 501(c)(3)s, but they also get contract funding from the city of Minneapolis. And so with that comes communications from the city to the organizations about what's happening. The organization bring information back to the neighborhood team and to the city. So we know what's happening on the ground. So it's a great way to build communications, build engagement, to learn what's happening, to shape some differences, things that happen. Neighborhood organizations also are a good place to do organizing. Things happen in the communities that the city might have coming down, like the blue lines coming through, or different projects are happening. And it's great for neighborhood organizations for you to be involved so you know what's happening. If there's going to be something happening at the school down the street where they're putting in, at a park or something where they're going to switch out a pool to a different splash pad feature. Well, it's the neighborhood organizations put that out there to the community to get feedback, to be able to see if the community wants this or doesn't want those things. So it's really great to be involved in a neighborhood organization because you can decide what you want for your neighborhood and what's best for your neighborhood and can organize around those issues. So there's multiple reasons to get involved in your neighborhood organization. Do cơ mà ya tập ôi khó chỉ là như vậy tốn cần tí nên là một theo là một tới hồi thế đi tiệt tới rồi như vậy mới tới cho nên hồi lựa cho họ tự sự mà như vậy tốn cần cho nên là một bá và theo cho công trình nó còn thế đi một tổ rong lo xử lý tới điện sinh lo cho cái là một bá rồi cho lúa lo cho nhà rồi tốn cần nên vậy tốn cần cho nên là một bá ở đó thì như bây giờ tốn cần nên trong là một giờ thì có xã bỏ đất chi trừ sĩ na thì có chủ đó là một cổng cái ôi có thể là một cổng cổng tệ tông rồi thế thì bảo là để giờ tốn cần cái đất chi lẩu thì thế thì tàu giờ có cái trong là một nhớ sĩ trâu trong này thì tông rồi cho lúc rõ thế do tan thôi cho cổ nó mà nó do phải ở ngoài xí túi thì nhà như ngoài nhà thì thì mà nó thấy khó cái là một cái做轮车做轮车Minneapolis那么到就是让他那我个切到这个是做路了，他也没用差了，也等对些就讲吼你那个给了么是收我给了钱弄了么个是收到有咋把它去出息了个我到底的出息是里头这还找着头了么也我可不来了么就好了，是但是是了还有了是。công ty ô tô cho cộng hòa nó ấy có yếu thế họ bảo họ để đã chỉ nữ yếu chủ sĩ ấy yếu thế bảo cho tiền đó xử lý thầu lấy mỗi ít lúc bà đã đây nó sống là một ô tô cho splash pad cho ấy rồi cho mình một theo xin là xứ nó yếu thế họ bảo cho là cho lên đó để nâng đến nơi theo một số được sẽ là họ xả đi trả cho đi trả theo nếu như họ kể trong là một ô kể là cái chỉ là một cổng cho ấy thế là một bát cháo tàu thế thì ô tàu trong một Victoria, can you help our listener understand if they are interested to be involved in the organization and they're like, okay, I want to run for the board. How do they run for the board and what does a board member do? Victoria, cái kia thì giờ thì ít tu nhiều cái tiếng cha sa thì ô cú yung công đó cho không họ yung một bác lên mà biết sự chuyện này thì giờ cú yung run lo giờ cú yung shit tu một rõ họ lu hắn lại cầm cái này chấm board thì tôi cho họ luyện được tung board này họ luyện ya họ luyện rồi ya họ có thà được nhiều cái tiếng cha biết đâu. Well, so each neighborhood is a 501(c)(3). So because you're a nonprofit, and by law, you're governed to have a board of directors to govern the organization. And so the board of directors are the governing body of the organization that oversees the big picture of where they want the neighborhood to go, the structure of the organization, the finances of the organization, the legalities of the organization, and they're the governing body for the program and services to be had and making sure that things are transparent and meeting the needs of the residents.
each neighborhood has board elections. Each one is different because each one has bylaws that are independent of each other. But in order to run for a board election, board seat has to be open. So it could be in a cycle, could be 2-year cycle or one-year cycle. Depends on the organization. But you would contact the neighborhood organization. Perhaps maybe go to an annual meeting, which is where board elections happen, and let the organization know that you are interested in running for the board. You see that there's a seat open. They have a process of how you get involved. If you nominate, there's a nominating process. Each one is different, but it's definitely go to the neighborhood organization and say, hey, I want to run for the board. I want to be part of this. I want to help govern. I want to help oversee where this organization is going. Attend annual meetings. Each neighborhood has to have an annual meeting, which is board elections. Actually joining on Neighborhood Day. We have Neighborhood Day that's coming up. It's 1 day a year. This day will be May 11th that we are hosting Neighborhood Day, which also we're asking folks to do board elections on that day. So it'd be great for you to reach out to your neighborhood organization and attend one of their events and to see if they're having a board meeting that day. That would be a great day to get involved. And if not, but they still have an activity, that's a great way to join, get to know folks, start to kind of get your feet wet, and then perhaps learn more about the organization and figure out if joining a board is something for you. But there's different board roles and responsibilities are to govern the organization and making sure that it is ethics and financially healthy and is providing services and programming to the neighborhood at the large level is what neighborhood board folks do. Yeah, cho có bộ nó mà nó yeah 501c3 nè, chỉ lấy những chủ mỗi ấy kho ý lúc còn hồng nó mà những chủ mỗi bao bộ là một chữ sai sửa lúc còn hồng đó là một sai sửa cho thì sai sai cái lúc còn hồng một cho cho khán từ lo sai sửa cho nhiệt tiền nhất là lúc còn hồng lo sai sửa sai giờ mua cho program này chỉ là một bát ở đó là một bát sau đó trở nên nhất là lúc còn hồng hồng lo giờ lý giải thế là một bát tàu đó là như là một我咁先都摸學片一次啦，冇到咁波呢，錯到對你有得好咯，在上頭啦冇我到呢度波，但是嘛有啦冇我領導呢嘛，咁有做到我一lúc一個 position 嚟嘅khi nè，啲cho nó chỉ cho option，啲cho nó chỉ được走nhất trong là không波đó，thế là họ chính xác là một theo ý từ波nó là nữa họ一路走咗一路theo。một cùng là cho annual meeting một cùng ngày sẽ xuống đó là thả sẽ kia đó là báo hay thì yêu xã là một theo ấy thông báo mình bởi nhất là họ theo vì để cho lúc của họ nhà mua nhà họ cái để sẽ yêu chủ đó cái thông tin này là mình có lâu rồi do sẽ lúc còn nó sẽ lên theo một lý giải rồi là có xã là một ba có xã là một ấy thông tin là một chữ sẽ xuống cho cho bố nữa để là một ba cho là theo thì xong nó biết họ community neighborhood day nó chỉ yếu cho lúc chỉ liền thích cầu ý nè cho nên là xong thì bé ổn nè tôi cũng cho giờ để lúc đó cho là họ chỉ muốn cái sao là cái sự thả cho nó là họ là muốn nông sẽ họ thầu thế họ là mình chia là mình cho nó thả cái bảo cho mình nếu có hồn dùng mình chỉ theo ấy thế này bảo là tiểu để trả thế là một cục tàu thế lúc chấm bùa là mà nữa là một quá ô cả lúc còn nó một tàu rồng nữa mua nhiêu tiền là một tàu thì tàu tây program nó thế cả ô cả một kiện chân chân kiện rồng như đó. Victoria, you talked about Neighborhood Day. That's very important. May 11th is coming up. And can you share when did Neighborhood Day start and why? Có thứ thả cho the Neighborhood Day lúc chỉ định cái vấn đề cầu ý nữa nếu mà tàu plenty of things happening on Neighborhood Day. If you could share a few things that would be happening and why people should participate and when did this Neighborhood Day start? Thì có thứ thả cho the luôn Neighborhood Day you biết đầu tư là giờ vì giờ biết cho nên chỉ có tên trả thì giờ ít họ dùng rồi chỉ có tên trả tôi một cổng thì nếu họ biết đầu tư là nua Neighborhood Day hoặc lúc chỉ là vấn đề cầu ý này có thản gì rồi có theo hoàn ở chỗ này ở lên thả được là long sẽ có cái chỉ có tên trả thì bao tôi một cổng. And both of you and Audra, feel free to jump in. Start with you, Victoria. So Neighborhood Day actually came as a city council directive. City council directed the neighborhood organizations to have one annual day to host board elections.
And that was to increase civic engagement across the city. So we have, hundreds of thousands of people in the city of Minneapolis, yet less than 1% of folks are involved in neighborhood organizations and boards. So that came with a city council directive to have one unified day across the city to do board elections. That began, the first neighborhood day started in 2022. So this will be the third year. So we just get ramped up. Neighborhood day, folks can host board elections, but also other neighborhoods choose to keep their board elections on the days that they have already done it. Some do it in the fall. So instead they host a neighborhood event. So neighborhood day is an event activity across the city where neighborhood organizations are hosting either an event, an activity for folks to come on out, to be able to get engaged in the community, get engaged in the organization, celebrate the work that these neighborhoods are doing, because neighborhood organizations do great, great work, and do really cool, wonderful things. And it's May 11th, and each organization has, different times of doing their stuff across the city, but we're hosting an event, May 11th, which is Saturday. Some events and activities are happening. There is a kickball event happening up at Weber Camden Neighborhood Organization. So that should be really, really fun. There are tool swaps for gardening. Folks host, Follow does that every single year. People do gardening cleanups and community cleanups. People have done youth summits and activities for youth to come together and be able to have their voice and make sure that they are getting their needs are met. There's just a variety of different activities, music, just different activities for folks to come together. Folks have done ice cream socials. Folks have done different food events to bring folks together to come on out and kind of get to know each other, potlucks, that kind of stuff. There's a variety of different activities that are happening throughout that day. But it's a great day for folks to really come outside, get to know your neighborhood organization, get involved in it, and for neighborhood organizations to really celebrate who they are and what they do. So it's a really important day to come on out and really engage in what's happening and make some new friends. Neighborhood day nó mà nơi yêu mua này cái种nhớ là lúc rồi nó mua chân bùa phá này tức là mà mua ít cho chạy ít phần bùa cho tin này tôi cũng thấy nó thì cho City Council thế li họ để gặp là một chỉ đi nu annual day nó cho xong tôi xin chỉ ít rồi họ cho nó cho cộng họ nó cái lời tôi thế li của cái tin này tôi cũng thấy dùng trong đùa vì thế nên chỉ tôi trong chỉ thấy thôi lú nó chỉ được biết thôi xong ốp hàng này gõ xong nó chỉ hơi xong thị tế ý cho nó chỉ lấy ô kia họ election board lấy là một thì tối kia họ election là một sai chấm board chia họ ý cho nó chỉ lấy ô đó thầu lấy khoai trong lúc chơi nhau là khoai ô là xử lý thầu lúc chơi luôn đồng bóng đây lúc chơi nó chỉ ô đó cho tiếng nên cái lời tua cái lời sợ đời tua ấy tôi sẽ cầu ok tôi mua cái trong xe là tôi cái xong đó cái yêu lúc chỉ thì mà thì cầu ý nè cho lúc này này bởi số lúc chơi xong đó mà nhà mua nhà ít khó nhà mua bí nhà số một giờ nhớ xử lý nhất trong là Weber lúc cổ hồn lúc này bởi Weber nó lấy mấy khó phục kickball mua ít cho chỉ là họ xí lông tê khấn khổ xí qua tây lộ họ ý cho lợi yêu mua tê khổ là cho chợ lúa xử lý cho youth summit tê cho chỉ là họ qua ban đua là tàu ban đua thì tê cho là họ qua tê cho họ chơi đồ năng một là muốn nói cái nàyว่าxí lộ mua nên đâu trả nên đâu giả đâu là qua là một mua qua cái cho nên tua tự tua cũng cho cái này theo lý họ bảo cho để cho cầu hậu nhất họ cho nó họ dùng để trả. Thank you to Audrey, Victoria, liajdawbnmaya. Thank you so much for taking time off your busy schedule to be with us. That's one thing. Yeah, Victoria, go ahead. Okay, the last thing is just that if you're looking for more information on Neighborhood Day, you can go to the city webpage at minneapolis.gov /neighborhood-day. And there you can go and see what the neighborhood activities are. There's a map, integrated map on there to where you can see and click on and see what neighborhood organizations are doing. And you also can find your neighborhood organization through the city website as well. Thank So you. if you're looking for more, that's the way to go.
Thank you. 有啲呢條啥幫子係做下啲 neighborhood day，因為我哋節目都好 Minneapolis 路 website www.minneapolis/neighborhood day。因住個嘛冇殺到啦，個嘛冇 show 到呢啲係有啲啥包啲好嘅實動到個啦到。Victoria, is there a phone number that they could connect with you if people want to know more? Victoria, you're Sorry, you're- I'm muted. Yeah. They can contact this. I guess they can contact NCR, but I'm not. There's not or really or number. 311. 311. Yeah, the more number let you know that's they on put neighborhood up day. Yeah. NCR who to satong ataw. It's a payment at 3 o'clock right now. Thank you so much to Audrey. Again, great job. Thank you for everything you do at JAG to help all of our residents. I think your story should go on the NCR newsletter. Your story with Mai and Chi, and that's got to be highlighted. So thank you so much. I'll talk to Rebecca on that. Joe, thank you to Victoria as well, and Mai, Audrey. Thank you so much for coming on Hmong Radio WIXK. 你这个等于讲星期六天我就北门记录旅路在用字，他跟你说到几点了很严重，星期六，拜拜。